Chào quý vị khán giả của kênh Chuyện Người Ta. Tôi là Kim, năm nay tôi 56 tuổi. Hôm nay tôi ngồi đây kể lại câu chuyện của chính mình, không phải để than thân trách phận, mà để nhắn nhủ với chị em phụ nữ chúng ta. Ở đời, cái gì cũng có thể giả, từ tiền giả cho đến tình cảm giả. Nhưng có một thứ khi đã ký vào thì sẽ mất thật, đó chính là tờ đơn ly hôn. Đừng bao giờ tin vào hai chữ giả vờ khi nó liên quan đến pháp luật, vì công lý chỉ nhìn vào chữ ký chứ không nhìn vào lời hứa đầu môi. Quý vị có tin được không? Có những sự thật đau đớn đến mức chỉ cần một khoảnh khắc thôi cũng đủ thiêu rụi 30 năm tình nghĩa. Ngay giây phút khi tôi đang đứng nép sau cánh cửa một nhà hàng sang trọng bậc nhất thành phố Cần Thơ, tim tôi vẫn thắt lại khi nhìn thấy chồng mình, ông Quốc, đang ân cần cắt từng miếng bít tết, nâng niu chăm sóc cho một con bé chỉ đáng tuổi con gái mình. Ánh mắt ông ta nhìn nó si tình đến phát tởm, cái ánh mắt mà 10 năm nay ông ta chưa bao giờ dành cho người vợ Tào Khang này. Trên tay tôi là tờ quyết định ly hôn của tòa án, dấu đỏ chói chang như một vết chém vào cuộc hôn nhân 30 năm. 2 tháng trước, chính người đàn ông này đã tỉ tê với tôi rằng: "Bà nó ơi, tôi tính kỹ rồi, chỉ có cách này mình mới lách được quy định để đứng tên thêm 2 mảnh đất ngoài ngoại ô huyện Phong Điền mà không bị đánh thuế cao hay bị soi xét tài sản kê khai. Mình cứ giả vờ ly hôn một thời gian, tài sản tôi vẫn để bà giữ phần lớn, đợi xong xuôi mọi việc, mình lại ra phường đăng ký lại. 30 năm tình nghĩa, lẽ nào bà không tin tôi?" Lúc đó, tôi nhìn gương mặt giả vờ khắc khổ của chồng, nhìn những nếp nhăn nơi khóe mắt ông ấy mà lòng vừa ghê tởm vừa chua xót. Ông ta tưởng tôi là bà già nội trợ chỉ biết quanh quẩn xó bếp, dễ dàng bị dắt mũi bởi vài lời đường mật về mấy miếng đất vàng. Ông ta đâu có ngờ tôi đã biết chuyện ông ta có bồ nhí từ 2 năm trước. Tôi biết cả việc ông ta đang âm thầm rút tiền công ty để mua đất đứng tên riêng. Thế nên khi ông ta đưa tờ đơn ly hôn, tôi đã mỉm cười trong lòng. Tôi ký. Tôi dứt khoát đặt bút ký vào tờ đơn thuận tình ly hôn đó, không phải vì ngu muội, mà vì tôi muốn mở toang cánh cửa cho con thú tham lam trong ông ta tự bước vào cái bẫy mà tôi đã dày công thiết kế. Tôi muốn xem, khi không còn sự bảo hộ của tôi, ông ta và con bồ nhí sẽ diễn vở kịch này đến đâu. Nhưng giây phút đứng sau cánh cửa nhà hàng này, thấy họ ngang nhiên tình tứ, tôi vẫn không ngăn được sự khinh bỉ trào dâng. Tôi bước vào trong, tiếng giày cao gót gõ xuống sàn gạch nghe chát chúa giữa không gian yên tĩnh của phòng VIP. Ông Quốc ngẩng lên, nụ cười trên môi ông ấy bỗng chốc cứng đờ, khuôn mặt tái dại không còn một giọt máu. "Kim, sao bà lại ở đây?" Tôi mỉm cười, một nụ cười mà tôi tin là còn sắc lẹm hơn cả dao cạo. "Tôi đi ngang qua, nghe nói hôm nay có người mở tiệc mừng tự do, nên tôi ghé qua chúc mừng một câu cho đúng đạo nghĩa vợ chồng cũ." Cô bồ nhí tên Bích liếc nhìn tôi một lượt với vẻ khinh khỉnh. Cô ta thản nhiên dựa lưng vào ghế, tay mân mê chiếc nhẫn kim cương sáng loáng trên ngón áp út. Chiếc nhẫn mà tôi nhận ra ngay là vì nó được mua bằng số tiền trích từ quỹ dự phòng của công ty mà tôi đã tận tâm quản lý. Cô ta cất giọng nũng nịu: "Anh Quốc, ai đây anh? Có phải là bà chị ở quê mà anh hay kể là người giúp việc lâu năm của nhà mình không?" Ông Quốc lúng túng, mồ hôi vã ra như tắm trên trán. "Bích, em im đi để anh nói chuyện với bà ấy." Tôi không để ông ấy kịp giải thích. Tôi kéo ghế ngồi xuống đối diện hai người bọn họ. Quý vị biết không, dù đã chuẩn bị tâm lý, nhưng nhìn thấy cái nhẫn đó trên tay kẻ phá hoại gia đình mình, tôi vẫn thấy máu trong người sôi lên. "Ông Quốc này, ông bảo với tôi là ly hôn giả để lách luật mua đất ở huyện Phong Điền đúng không? Mảnh đất 12 tỷ đó, ông đã chồng tiền xong chưa? Hay là ông dùng số tiền đó để mua cái lồng chim này cho cô giám đốc trẻ đây?" Ông Quốc lắp bắp, giọng nói không còn chút uy lực nào. Thì cũng đang làm thủ tục, bà cứ về nhà đi, có gì tối mình nói chuyện, ở đây đông người, kỳ lắm." "Kỳ sao bằng chuyện ông dắt bồ đi ăn mừng khi vợ ông đang ở nhà chuẩn bị mâm cơm cúng dỗ mẹ ông?" Tôi quay sang nhìn Bích, cô gái có đôi mắt sắc lẹm. "Cô Bích này,
chắc ông Quốc chưa nói với cô là toàn bộ số tiền 12 tỷ ông ấy mang đi mua đất, thực chất là tiền tôi đứng tên sổ tiết kiệm cá nhân từ 10 năm nay đúng không? Và cái ly hôn giả mà ông ấy vẽ ra, thực ra chỉ là để ông ấy đường đường chính chính rước cô về mà không bị mang tiếng vi phạm pháp luật. Cô Bích cười nhạt, lấy từ trong túi sách đắt tiền ra một tờ giấy, đẩy về phía tôi với vẻ đắc thắng. Chị già ơi, chị tỉnh mộng đi. Đây là giấy xác nhận tài sản riêng của anh Quốc trước khi ly hôn do chính tay chị ký tên, có công chứng đàng hoàng. Anh ấy nói chị đã đồng ý để lại 2 mảnh đất và căn nhà phố cho anh ấy rồi. Bây giờ chúng là tài sản riêng của anh ấy. Anh ấy muốn cho ai, muốn cưới ai là quyền của anh ấy. Tôi cầm tờ giấy lên, nhìn dòng chữ ký nguệ ngoạc của mình. Đúng là tôi đã ký. Trong tư thế của một người đang vào vai một bà vợ bị lừa, tôi đã ký vào tờ giấy cam kết đó để ông ta tin rằng mình đã hoàn toàn nắm thóp được tôi. Ông Quốc lúc này thấy bồ đã lật bài ngửa, cũng không còn muốn diễn kịch nữa. Ông ta thay đổi thái độ ngay lập tức, nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng. Kim à, thôi thì chuyện cũng đã rồi, tình nghĩa mình hết thì thôi. Tôi cũng không tệ bạc, tôi đã để lại cho bà căn nhà cũ và một số tiền trong ngân hàng đủ để bà sống thoải mái đến cuối đời. Bà đã ký đơn rồi, tòa cũng xử xong rồi. Từ nay đường ai nấy đi, bà đừng đến đây làm loạn, ảnh hưởng đến danh dự của tôi và Bích. Chúng tôi sắp kết hôn rồi. Tôi nhìn người đàn ông mình đã dành cả thanh xuân để chăm sóc. Hóa ra, khi con người ta muốn phản bội, họ có thể tàn nhẫn và tính toán đến từng chân tơ kẻ tóc như vậy. Ông ấy đã lên kế hoạch này suốt 2 năm trời, nhưng ông ta đã quá coi thường một người đàn bà đã dành 25 năm cuộc đời ngồi tính toán từng con số như tôi. Tôi đứng dậy, chỉnh lại vạt áo dài, nhìn thẳng vào mắt ông Quốc bằng ánh mắt sắc lạnh. Danh dự. Một kẻ lừa vợ dối con như ông mà còn biết đến 2 chữ danh dự sao? Được, nếu ông đã muốn dùng pháp luật để ép tôi vào đường cùng, tôi cũng chẳng còn gì để luyến tiếc cái nghĩa vợ chồng mục nát này. Nhưng ông nhớ cho kỹ, tôi, Kim này, chưa bao giờ là một người đàn bà dễ bị dắt mũi. Ông giỏi tính toán, nhưng ông quên mất ai là người đã dạy ông cách tính toán những con số đầu tiên trong sự nghiệp của ông. Tôi quay lưng bước đi, bỏ lại sau lưng tiếng cười đắc thắng của cô bồ trẻ và cái nhìn khinh khỉnh của ông chồng bạc nghĩa. Họ nghĩ rằng họ đã thắng. Họ nghĩ rằng với tờ quyết định ly hôn và những xác nhận tài sản đó, họ có thể ung dung hưởng thụ trên mồ hôi nước mắt của tôi. Nhưng họ đã nhầm to. Họ quên mất rằng trước khi trở thành một người vợ tận tụy, tôi từng là một kế toán trưởng xuất sắc. Mọi con số, mọi kẽ hở pháp lý và cả những sai phạm trong sổ sách làm ăn của ông Quốc suốt bao năm qua, tôi đều nắm rõ hơn ai hết. Tờ giấy ly hôn kia không phải là kết thúc của tôi, mà là khởi đầu cho sự sụp đổ của ông ta. Khi bước ra khỏi cửa nhà hàng, cái nắng oi ả của Cần Thơ không làm tôi thấy nóng bằng ngọn lửa đang hừng hực trong lòng. Tôi lấy điện thoại ra, nhấn một dãy số đã được lưu sẵn. Alo, anh Trọng luật sư phải không? Kế hoạch giai đoạn 2 có thể bắt đầu rồi. Những bằng chứng về việc ông Quốc lén lút chuyển tiền công ty ra tài khoản riêng và các hóa đơn chứng từ giả mạo để tẩu tán tài sản, tôi đã gửi hết vào hộp thư của anh. Chúng ta sẽ cho họ thấy cái giá của sự phản bội không bao giờ là rẻ. Tôi bước lên chiếc xe đang chờ sẵn, nhìn dòng người tấp nập của phố phường về đêm. Một chương cũ của cuộc đời tôi đã đóng lại bằng một sự phản bội đau đớn, nhưng một chương mới đầy mạnh mẽ và sòng phẳng vừa mới bắt đầu. Ông Quốc muốn ly hôn giả để được mất trắng thật. Được thôi, tôi sẽ toại nguyện cho ông ấy, nhưng người mất trắng chắc chắn sẽ không phải là tôi. Tôi về đến căn nhà cũ, căn nhà mà ông Quốc hào phóng ban phát cho tôi để tôi có chỗ chui ra chui vào lúc tuổi già. Đây là ngôi nhà chúng tôi mua từ 30 năm trước, khi ông ấy còn là một anh công nhân bốc xếp gạch thuê. Tôi mở cánh cửa gỗ đã bạc màu, bước vào phòng làm việc nhỏ xíu của mình. Trong căn phòng này, suốt 25 năm qua, tôi đã miệt mài với từng con số để gây dựng nên cơ nghiệp cho ông ấy.
Tôi bật chiếc máy tính cũ lên, những bảng tính hiện ra như một mê cung. Quý vị biết không, trong nghề sổ sách, chúng tôi có một câu nói nằm lòng. Con số không bao giờ biết nói dối, chỉ có người làm ra nó mới dối trá. Cách đây 2 năm, khi phát hiện ông Quắc có những khoản chi mờ ám cho một căn hộ ở chung cư cao cấp, tôi đã không đi đánh ghen. Với một người làm nghề kế toán trưởng lâu năm như tôi, việc gào khóc chỉ làm mình yếu thế. Tôi âm thầm điều tra và phát hiện ra ông ấy không chỉ ngoại tình mà còn đang âm mưu tẩu tán tài sản của mẹ con tôi để nuôi con bồ nhí tên Bích. Ông ấy rút tiền từ công ty vật liệu xây dựng để mua những mảnh đất ở huyện Phong Điền, nhưng lại bắt kế toán khai gian là chi phí mua hàng đầu vào. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Lúc đó tôi nảy ra một kế hoạch. Tôi không ngăn cản, mà ngược lại, tôi tạo ra những lỗ hổng trong dòng tiền để ông ấy thỏa sức lấy trộm. Tôi cố tình để lộ thông tin về một dự án đất đai hứa hẹn, nhưng thực chất là đất quy hoạch treo, và để lại một số tiền mặt lớn trong tài khoản mà ông ấy nghĩ rằng tôi không hay biết. Quả nhiên, ông Quắc đã sập bẫy một cách ngoạn mục. Để danh chính ngôn thuận chiếm trọn số tiền và đất đai đó một mình, ông ấy đã vẽ ra màn kịch ly hôn giả. Ông ta tưởng rằng việc lừa được tôi ký vào đơn là một chiến tích lẫy lừng. Nhưng ông ta không ngờ rằng chính tôi là người đã đẩy tờ đơn đó vào tay ông ta sớm hơn dự kiến. Sáng hôm sau, tôi hẹn gặp luật sư Trọng tại một quán cà phê yên tĩnh gần bến Ninh Kiều. Anh Trọng nhìn xấp tài liệu tôi mang tới, đôi lông mày nhíu lại đầy kinh ngạc. Chị Kim, chị thực sự đã âm thầm chuẩn bị những thứ này từ 2 năm trước sao? Tôi nhấp một ngụm trà gừng nóng, cảm nhận cái vị cay nồng lan tỏa trong cổ họng. Đúng vậy, tôi đã ký vào tờ giấy xác nhận tài sản riêng cho ông ấy, để ông ấy đứng tên toàn bộ nhà phố và đất đai. Nhưng anh Trọng nhìn kỹ đi, tất cả số tiền 12 tỷ mà ông ấy dùng để mua những tài sản đó đều có nguồn gốc từ việc làm ăn bất chính và trốn thuế của công ty trong 3 năm qua. Anh Trọng thốt lên, chị nói sao? Trốn thuế 15 tỷ đồng. Tôi bình thản gật đầu. Trong 3 năm tôi tạm nghỉ ở nhà vì lý do sức khỏe, ông Quắc đã đưa một người em họ của cô Bích vào làm kế toán thay tôi. Họ đã cùng nhau lập khống hàng trăm hóa đơn, giấu bớt tiền bán hàng mỗi ngày để lấy tiền tiêu xài riêng. Tổng số tiền gian lận này đã lên đến con số 15 tỷ. Tôi đã thu thập đủ mọi chứng từ gốc, từ hóa đơn giả cho đến những bản ghi chép tay về số tiền đen mà họ không kịp tiêu hủy. Anh Trọng lắc đầu đầy thán phục, nhưng cũng không khỏi lo lắng. Nhưng nếu việc này bị báo lên cơ quan chức năng, ông Quắc chắc chắn sẽ phải đi tù. Nhưng chị Kim, chị cũng là thành viên góp vốn trong công ty cơ mà. Chị không sợ bị liên lụy sao? Tôi mỉm cười, một nụ cười đầy tính toán. Anh Trọng yên tâm, tôi đã rút hết vốn và chuyển sang tên cho 2 đứa con ở nước ngoài từ 1 năm trước, với lý do cho chúng tiền ăn học và mua nhà bên đó để ổn định cuộc sống. Giấy tờ chuyển nhượng tài sản đã được công chứng hợp pháp từ lúc công ty vẫn còn làm ăn minh bạch. Hiện tại, trên danh nghĩa, tôi chỉ là một người vợ làm nội trợ, không hề liên quan gì đến chuyện điều hành hay tiền bạc của công ty nữa. Mọi trách nhiệm trước pháp luật bây giờ đều đổ dồn lên đầu ông Quắc và người đứng tên đại diện pháp luật mới của công ty chính là cô Bích. Đúng vậy, đây chính là nước cờ cao tay nhất của tôi. Cách đây 6 tháng, khi ông Quắc muốn cô Bích có một danh phận oai phong để đi ngoại giao với các đối tác, ông ấy đã ký quyết định để cô ta đứng tên giám đốc điều hành. Cô ta hí hửng ký vào mọi giấy tờ, từ hợp đồng vay vốn ngân hàng cho đến những báo cáo thuế gian dối, mà không hề biết rằng mình đang ký vào bản án tử cho chính mình. Người già chúng tôi hay nói, tham thì thâm. Cô ta tham cái danh hào nhoáng, thì giờ phải gánh lấy cái hậu quả của nó thôi. Lúc này, điện thoại tôi rung lên liên hồi trên bàn gỗ, là tin nhắn từ số máy của ông Quắc. Bà dọn đồ ra khỏi căn nhà phố ngay trong tuần này đi. Bích nói cô ấy không thích ngửi thấy mùi của bà trong nhà nữa, nghe thấy phát tởm. Đừng để tôi phải cho người đến vứt đồ ra đường, lúc đó lại trách tôi tuyệt tình. Tôi nhìn những dòng chữ đó,
tay không hề run rẩy. Tôi nhắn lại vỏn vẹn một câu. Được, tôi sẽ đi đúng như ý ông. Nhưng trước khi đi, tôi có món quà bất ngờ muốn tặng ông và cô giám đốc trẻ ở chi cục thuế vào sáng thứ Hai tuần tới. Nhớ đi cùng cô ấy nhé, vì món quà này dành cho cả hai. Ngay lập tức, ông Quốc gọi lại cháy máy, nhưng tôi thản nhiên tắt nguồn. Tôi không còn gì để nói với người đàn ông đã vứt bỏ 30 năm tình nghĩa chỉ để chạy theo một đứa con gái bằng tuổi con mình. Sự im lặng của tôi suốt 2 năm qua không phải là sự yếu đuối, mà là sự kiên nhẫn của một người thợ săn đang chờ đợi con mồi bước hẳn vào bẫy. Tôi đứng dậy, bước ra khỏi quán cà phê. Nắng Cần Thơ hôm nay gắt quá, nhưng lòng tôi lại thấy sảng khoái đến lạ kỳ. Tôi đã từng nghĩ mình sẽ gục ngã nếu không còn gia đình này. Nhưng không, tôi nhận ra mình chỉ chết nếu mất đi lòng tự trọng và sự minh mẫn. Chiều hôm đó, tôi đi đến ngân hàng và rút số tiền tiết kiệm cá nhân mà tôi đã âm thầm tích lũy từ những khoản thưởng hợp pháp từ 10 năm trước. Tôi vào một cửa hàng thời trang sang trọng, chọn cho mình một bộ đồ thật thanh lịch và đôi giày cao gót vững chãi nhất. Tôi sẽ không xuất hiện trước mặt họ như một người đàn bà bị bỏ rơi, một người vợ cũ già nua đáng thương. Tôi sẽ xuất hiện như một thẩm phán, người sẽ tuyên bản án cuối cùng cho sự phản bội của bọn họ. Mọi thứ đã vào đúng quỹ đạo. Những con số 12 tỷ mua đất, 15 tỷ trốn thuế, tất cả đang xoay tròn trong đầu tôi như một phép tính hoàn hảo. Trận chiến này, tôi không cần dùng đến một lời chửi bới, một cái tát tay hay những chiêu trò đánh ghen thấp kém. Tôi sẽ dùng đúng cái thứ mà ông Quốc yêu nhất, đó là tiền bạc, sự nghiệp và danh dự để nghiền nát sự ngạo mạn của ông ta. Quý vị biết không, đàn ông thường nghĩ phụ nữ già như chúng tôi chỉ là những cỗ máy đã hỏng hóc, không còn giá trị sử dụng. Họ quên mất rằng chính chúng tôi là những người đã xây nên cái nền móng cho họ đứng lên cao như ngày hôm nay. Và khi chúng tôi quyết định rút đi cái nền móng đó, họ sẽ sụp đổ nhanh hơn bất cứ công trình kém chất lượng nào ngoài kia. Thứ Hai tuần tới sẽ là một ngày rất dài đối với ông Quốc và cô Bích. Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng để lấy lại tất cả những gì thuộc về mình, từng đồng, từng cắt. Lưới trời lồng lộng, tuy thưa nhưng khó lọt, và cái bẫy của một kế toán trưởng thì lại càng không bao giờ có lối thoát. Sáng thứ Hai đó, nắng Cần Thơ đổ vàng rực trên những tàn cây bằng lăng tím ngắt. Tôi đứng trước cổng chi cục thuế, diện bộ vest màu xanh đen quyền lực, mái tóc được búi cao gọn gàng, gương mặt trang điểm nhẹ nhàng nhưng toát lên vẻ uy nghiêm của một người từng nắm giữ vận mệnh tài chính của cả một công ty lớn. Trong tay tôi không còn là chiếc giỏ đi chợ lỉnh kỉnh mỗi sáng, mà là một chiếc cặp da đựng đầy những bản án được viết bằng những con số vô tri nhưng đầy sức nặng. Đúng 8 giờ 30 phút, chiếc xe hơi sang trọng của ông Quốc trờ tới. Tiếng động cơ êm ái, nhưng lại nghe như tiếng gầm gừ của một con thú đang tự mãn. Ông ta bước xuống, phong thái vẫn hừng hực tự tin của một ông chủ lớn, tay trong tay với cô Bích. Cô ta hôm nay diện chiếc váy đỏ bó sát, cổ đeo dây chuyền kim cương lấp lánh, đôi mắt đeo kính mát to bản nhìn tôi với nửa con mắt khinh bỉ. Bích bước đến gần, giọng chua loét như chanh cốm. Ô kìa, bà chị già đến sớm thế, định đến đây ăn vạ để đòi thêm tiền hay sao? Tôi nói cho chị biết, giấy trắng mực đen rõ ràng rồi, chị đừng có làm trò mèo ở đây cho người ta cười vào mặt. Ông Quốc thì chỉ nhếch mép, không thèm nhìn thẳng vào mặt tôi, giọng nói đầy sự hắt hủi. Kim à, tôi đã bảo bà rồi, chuyện gì cũng có giới hạn. Bà đừng để tôi phải gọi bảo vệ đuổi bà đi. Già rồi phải giữ lấy cái mặt cho hai đứa con ở bên Tây nó nhìn vào. Tôi không thèm đáp lại, chỉ bình thản lách qua người họ, đi thẳng vào phòng làm việc của đoàn thanh tra thuế đã được hẹn trước. Tôi nói nhẹ nhàng, nhưng đủ để hai người bọn họ nghe rõ mồn một. Vào đi, người ta đang đợi hai vị giám đốc vào để đối chất về khoản tiền 15 tỷ đồng bị thất thoát đấy. Đừng để các cán bộ phải chờ lâu. Gương mặt ông Quốc bỗng chốc biến sắc. Ông ta khựng lại một nhịp, đôi mắt nheo lại đầy nghi hoặc, nhưng cái tôi quá lớn khiến ông ta vẫn cố giữ vẻ bình tĩnh để bước vào bên trong. Trong phòng họp, 5 cán bộ thanh tra thuế đã ngồi sẵn với chồng hồ sơ dày cộm. Trưởng đoàn thanh tra thuế,
Một người đàn ông trạc tuổi tôi với đôi mắt sắc sảo như dao cạo, nhìn lên rồi gật đầu chào tôi một cách đầy trân trọng. Chào chị Kim, cảm ơn chị đã cung cấp bộ hồ sơ đầy đủ đến từng chi tiết nhỏ nhất như vậy. Mời ông Quốc và bà Bích ngồi, chúng ta bắt đầu làm việc. Bích vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cô ta đập tay xuống bàn, giọng ngang ngược và đầy vẻ vô học. Các anh làm việc kiểu gì thế? Công ty chúng tôi đóng thuế đầy đủ hàng năm, sao lại có chuyện mời lên làm việc đột xuất như thế này? Hay là có kẻ nào ghen ăn tức ở, đi vu khống chúng tôi? Các anh có biết ông Quốc đây là ai không? Vị trưởng đoàn thanh tra không thèm liếc nhìn cô ta lấy một cái. Ông đẩy một xấp tài liệu về phía Bích, giọng lạnh lùng. Bà Bích, với tư cách là người đứng tên đại diện pháp luật của công ty từ 6 tháng nay, bà giải trình thế nào về việc hơn 200 hóa đơn đầu vào trong 2 năm qua đều là hóa đơn khống từ các công ty ma ở Sài Gòn? Và tại sao toàn bộ tiền bán lẻ vật liệu xây dựng lại được chuyển trực tiếp vào tài khoản cá nhân của bà, thay vì tài khoản công ty? Số tiền này đã lên đến con số 15 tỷ đồng. Mặt Bích bắt đầu tái dần đi, những hạt mồ hôi li ti làm nhòe cả lớp phấn son đắt tiền. Cô ta lắp bắp, quay sang nhìn ông Quốc với vẻ cầu cứu. Anh Quốc, chuyện này là sao? Anh bảo là em cứ ký thôi mà, mọi việc có kế toán lo. Anh nói đây là tiền anh thưởng riêng cho em mà. Anh nói đi chứ. Ông Quốc lúc này mồ hôi vã ra như tắm, cổ áo sơ mi sũng nước. Ông ta cố lấy lại giọng điệu cứng cỏi để đối phó. Thưa các anh, có lẽ có sự nhầm lẫn nào đó. Vợ cũ của tôi, bà Kim đây, từng là kế toán trưởng. Có lẽ bà ấy đã cố tình làm sai lệch sổ sách trước khi nghỉ để hãm hại cái gia đình này. Bà ấy không chấp nhận được chuyện ly hôn nên mới làm càng. Tôi mỉm cười, một nụ cười mà tôi tin là sẽ ám ảnh ông ta suốt phần đời còn lại. Tôi lấy từ trong cặp ra một chiếc thẻ nhớ và một tập tài liệu bản gốc. Ông Quốc, ông đừng quên tôi đã bàn giao công việc từ lâu. Toàn bộ hồ sơ tôi nộp cho cơ quan thuế là hồ sơ từ sau khi người em họ của cô Bích về làm kế toán. Và đây, tôi có cả bản ghi âm những cuộc họp nội bộ mà chính miệng ông chỉ đạo kế toán mới cách phù phép các con số để trốn thuế. Quan trọng hơn, tôi có bằng chứng cho thấy số tiền 15 tỷ đó đã được dùng để mua 3 mảnh đất ở huyện Phong Điền mà ông vừa mới hí hửng sang tên cho cô Bích tuần trước. Tôi quay sang nhìn Bích, ánh mắt không một chút thương hại. Cô Bích ơi, cô có biết luật pháp quy định thế nào không? Với tư cách là giám đốc đứng tên giấy tờ, khi công ty xảy ra sai phạm về thuế và có dấu hiệu chiếm đoạt tiền bạc, cô là người chịu trách nhiệm hình sự đầu tiên. Số tiền 15 tỷ trốn thuế, cộng với tiền phạt và các khoản vi phạm, tổng cộng bây giờ đã lên đến gần 30 tỷ đồng. Nếu không nộp đủ, cô sẽ phải đối mặt với án tù từ 10 đến 15 năm đấy. Thanh xuân của cô chắc sẽ kết thúc sau song sắt rồi. Bích nghe đến 2 chữ đi tù thì bủn rủn chân tay. Cô ta quỵ xuống ghế, tiếng nói lạc đi vì sợ hãi tột độ. Không phải tôi, là anh Quốc bảo tôi đứng tên mà. Tiền đó anh ấy mua đất cho tôi, nhưng thực ra anh ấy vẫn giữ hết sổ đỏ mà. Anh Quốc, anh cứu em đi. Anh nộp tiền đi. Em không muốn đi tù. Em còn trẻ mà anh. Ông Quốc lúc này cũng đã mất hết nhuệ khí của một đại gia. Ông ta run rẩy nhìn tôi, giọng nói khẩn khoản, hèn hạ đến không ngờ. Kim, bà không thể tuyệt tình như vậy. Dù gì, chúng ta cũng từng là vợ chồng 30 năm, có với nhau 2 mặt con. Bà giúp tôi lần này đi. Tôi sẽ trả lại căn nhà phố cho bà. Tôi sẽ làm lại tất cả từ đầu với bà. Bà tha cho tôi lần này thôi. Tôi cắt lời ông ấy bằng một giọng đanh thép vang vọng khắp phòng họp. Ông Quốc, ông lầm rồi. Không phải tôi tuyệt tình, mà là chính sự tham lam và bạc bẽo của ông đã đẩy ông vào đường cùng. Khi ông dùng tờ đơn ly hôn giả để lừa tôi ra khỏi nhà, ông có nghĩ đến tình nghĩa 30 năm không? Khi ông dùng tiền mồ hôi nước mắt của mẹ con tôi để nuôi bồ, ông có thấy cắn rứt không? Bây giờ, số đất ở Phong Điền đó đã bị cơ quan chức năng phong tỏa để đảm bảo việc thu hồi tiền thuế. Căn nhà phố mà ông hứa hẹn, nó cũng đã nằm trong danh sách tài sản bị kê biên để trả nợ cho ngân hàng vì những khoản vay quá hạn của ông rồi. Lúc này, vị trưởng đoàn thanh tra lên tiếng cất luận.
Căn cứ vào các bằng chứng chị Kim cung cấp, chúng tôi sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra để làm rõ dấu hiệu phạm tội. Ông Quốc và bà Bích vui lòng không được rời khỏi nơi cư trú và phối hợp làm việc. Bước ra khỏi phòng họp, tôi nghe thấy tiếng chửi rủa, khóc lóc của Bích và tiếng quát tháo bất lực của ông Quốc vang lên phía sau. Bích túm lấy cổ áo ông Quốc, gào thét như một con thú bị dồn vào ngõ cụt. Đồ khốn nạn, ông lừa tôi làm giám đốc để tôi đi tù thay ông à. Ông nói yêu tôi, thương tôi, mà giờ ông để tôi thế này sao? Trả lại thanh xuân cho tôi, trả tiền cho tôi. Ông Quốc đẩy cô ta ra một cách phũ phàng, gương mặt già nua bỗng chốc trở nên thảm hại vô cùng. Ông ta nhìn theo bóng lưng tôi, lắp bắp gọi tên, nhưng tôi không bao giờ ngoái đầu lại. Quý vị thấy đó, ở đời cái gì cũng có cái giá của nó. Họ tưởng rằng họ thông minh khi dùng một tờ giấy ly hôn để hất cẳng một người đàn bà tào khang ra khỏi cuộc đời. Họ không ngờ rằng chính sự tham lam và coi thường pháp luật đã khiến họ mất trắng tất cả. Tôi bước xuống bậc tam cấp, hít một hơi thật sâu không khí trong lành của phố phường. Điện thoại tôi lại rung lên. Lần này là tin nhắn từ con trai cả của tôi. Mẹ ơi, mọi thủ tục chuyển đổi công ty mới ở bên này đã xong. Tài sản của mẹ và tụi con đã được bảo vệ an toàn. Mẹ về nghỉ ngơi đi mẹ, không ai đụng được vào mẹ nữa đâu. Tôi mỉm cười. Đúng vậy, kẻ ác đã bắt đầu phải đền tội, nhưng để lấy lại được toàn bộ những gì đã mất và cho ông Quốc một bài học nhớ đời nhất, tôi còn một đòn chí mạng cuối cùng dành cho họ vào ngày mai, ngày mà ông ta sẽ hiểu rằng mất trắng thật sự là như thế nào. Người ta thường nói, hết tình thì còn nghĩa, nhưng với những kẻ đã dùng mưu hèn kế bẩn để tước đoạt mồ hôi nước mắt của người bạn đời, thì cái nghĩa đó vốn dĩ đã là một thứ xa xỉ. 3 ngày sau buổi làm việc đầy căng thẳng tại chi cục thuế, tôi quay lại căn nhà phố ở trung tâm quận Ninh Kiều, nơi mà chỉ mới tuần trước thôi tôi còn bị đuổi đi như một kẻ thừa thải. Bây giờ, ông Quốc và cô Bích đang cố thủ bên trong như những con thú bị dồn vào đường cùng, đối mặt với sự sụp đổ không thể cứu vãn. Khi tôi bước vào, cảnh tượng trước mắt thảm hại đến mức tôi không còn nhận ra ngôi nhà ấm cúng ngày nào, không còn những bữa tiệc rượu vang sang trọng để mừng ngày hợp thức hóa nhân tình. Đồ đạc trong nhà bị xới tung, những bình gốm quý, những bức tranh đắt tiền mà ông Quốc từng tự hào khoe mẽ, giờ đây trông thật lạc lõng. Cô Bích đang gào khóc nức nở, lớp phấn son dày cộm trên mặt nhòe nhoẹt khi thấy các nhân viên của ngân hàng và lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ niêm phong tài sản. Những dải băng niêm phong dán chéo lên cửa, lên đồ đạc như những vết thương hở miệng. Chị Kim, chị cứu anh Quốc đi. Dù sao anh ấy cũng là bố của con chị mà. Chị có nhiều tiền thế, chị giúp anh ấy nộp thuế đi, không người ta bắt tôi đi tù mất. Bích chạy lại, nhào xuống ôm lấy chân tôi, gương mặt lem luốc, không còn chút vẻ kiêu kỳ, lẳng lơ của ngày hôm trước. Tôi bình thản lùi lại một bước, nhìn cô ta bằng ánh mắt lạnh lẽo như băng giá. Lúc cô cùng ông ấy lập kế hoạch lừa tôi để đuổi tôi ra khỏi nhà, cô có nghĩ đến 2 đứa con tôi không? Lúc cô đeo chiếc nhẫn kim cương mua bằng tiền đóng học phí mà tôi để dành dụm cho chúng, cô có thấy cắn rứt chút nào không? Cô Bích à, nhân quả thường đến sớm hơn người ta nghĩ đấy. Ông Quốc ngồi gục trên ghế sofa, 2 tay ôm đầu, mái tóc dường như đã bạc trắng đi thấy rõ chỉ sau vài đêm thức trắng. Nghe thấy tiếng tôi, ông ta ngước lên, đôi mắt đỏ ngầu vì thiếu ngủ và tuyệt vọng. Giọng nói của ông ta giờ đây khàn đặc, không còn chút uy lực của một đại gia vật liệu xây dựng. Kim, bà giỏi lắm, bà đã tính toán hết rồi đúng không? Bà biết mấy mảnh đất ở Phong Điền nằm trong diện quy hoạch treo, không thể xây dựng hay bán chác gì được. Bà lại biết công ty đang nợ ngân hàng quá hạn, nên bà mới giả vờ thua để tôi lấy hết đống nợ đó về mình đúng không? Tôi ngồi xuống chiếc ghế đối diện, chậm rãi mở tập hồ sơ cuối cùng mà tôi mang theo. Đây là quân bài cuối cùng để kết thúc ván cờ này. Ông Quốc, ông nói đúng nhưng chưa đủ. Tôi không chỉ biết, mà tôi chính là người đã tác động để mọi thứ diễn ra đúng như vậy.
Ông có nhớ công ty đầu tư tài chính Nam Phương đã mua lại khoản nợ xấu của ông từ ngân hàng cách đây 2 tháng không? Đó chính là công ty do con trai cả của chúng ta, thằng Bình, đứng tên đại diện tại Việt Nam. Toàn bộ số nợ 10 mấy tỷ của ông, cộng với căn nhà này và đất đai thế chấp, giờ đây đều nằm trong tay con trai ông. Ông Quốc bàng hoàng đến mức đánh rơi cả điếu thuốc đang cháy dở xuống sàn, miệng lắp bắp không thành tiếng. Cái gì? Thằng Bình ư? Sao nó có thể? Tại sao không? Trong khi ông bận rộn cung phụng nhân tình, con trai ông đã trưởng thành và hiểu rõ những gì cha nó đối xử với mẹ nó. Và vì ông đã vi phạm nghiêm trọng các quy định về thuế, lại bị khởi tố về hành vi gian lận, nên công ty Nam Phương có quyền thu hồi toàn bộ tài sản thế chấp ngay lập tức để bảo toàn vốn. Ông Quốc à, ngay cả căn nhà này, ông cũng không còn quyền ở lại nữa đâu. Lúc này, một nhân viên chức năng bước lại, chìa ra tờ biên bản niêm phong và yêu cầu ông Quốc ký xác nhận. Ông ta run rẩy cầm bút, bàn tay từng ký những hợp đồng tiền tỷ, giờ đây run bần bật, không thể viết nổi cái tên của mình cho ra hồn. Cô Bích thấy tình thế đã đảo ngược hoàn toàn, thấy ông Quốc giờ chỉ còn là một kẻ trắng tay, nợ nần chồng chất và sắp phải đối mặt với án tù. Cô ta liền đứng phắt dậy, vơ vội lấy chiếc túi xách đắt tiền, định lẻn ra cửa. Anh Quốc, tôi không thể theo anh vào tù được. Tôi còn trẻ, tôi còn cả tương lai. Những gì anh cho tôi thời gian qua, tôi sẽ coi như tiền đền bù cho thanh xuân tôi đã lãng phí bên anh. Chào anh. Nhưng cô ta chưa kịp chạm tay vào nắm cửa, thì 2 cán bộ công an đã xuất hiện chặn lại. Giọng nói của người cán bộ đanh thép vang lên. Bà Bích, bà bị lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi trốn thuế và lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tư cách là người đứng tên đại diện pháp luật của công ty. Mời bà về trụ sở. Tiếng gào thét, khóc lóc của Bích vang vọng khắp con phố khi cô ta bị áp giải lên xe thùng. Trong căn phòng khách giờ chỉ còn lại tôi và người chồng cũ. Ông Quốc nhìn tôi bằng ánh mắt vừa hận vừa sợ, giọng nói lạc đi. Bà hận tôi đến thế sao? Bà muốn tôi phải vào tù, phải thân bại danh liệt, bà mới thỏa lòng sao? Tôi đứng dậy, nhìn thẳng vào mắt ông ấy, lòng bình thản đến lạ kỳ. Không có sự đắc thắng, chỉ có một sự thanh thản như vừa trút bỏ được một gánh nặng nghìn cân. Tôi không hận ông. Hận thù là một thứ cảm xúc quá đắt đỏ. Tôi không muốn lãng phí thêm một giây phút nào của cuộc đời mình cho ông nữa. Việc ông có vào tù hay không, đó là do pháp luật phán quyết, dựa trên những việc làm gian trá của ông suốt những năm qua. Tôi chỉ lấy lại những gì thuộc về tôi và các con. Tôi lấy ra một tờ giấy cuối cùng, đẩy về phía ông ta. Đây là đơn xin giảm nhẹ hình phạt mà tôi đã nhờ luật sư chuẩn bị sẵn, với điều kiện ông phải ký vào văn bản thừa nhận toàn bộ sai phạm và cam kết trả lại toàn bộ quyền sở hữu các tài sản còn lại cho các con. Nếu ông hợp tác, con trai ông sẽ dùng tư cách chủ nợ để bảo lãnh cho ông được tại ngoại trong quá trình điều tra. Đây là chút tình nghĩa cuối cùng tôi dành cho cha của các con mình, cũng là để tụi nhỏ không phải hổ thẹn vì có một người cha tù tội. Ông Quốc nhìn tờ giấy, rồi nhìn tôi, 2 hàng nước mắt già nua lăn dài trên gương mặt khắc khổ. Có lẽ đến lúc này, khi đã mất hết tất cả, ông mới hiểu ra rằng người đàn bà mà ông coi là già nua, dễ lừa gạt, lại chính là người duy nhất mở cho ông một con đường sống khi thế giới của ông sụp đổ. Tôi bước ra khỏi căn nhà phố đó, không một lần ngoảnh đầu lại nhìn. Phía trước tôi là một bầu trời rộng mở. Tôi đã 56 tuổi, cái tuổi mà người đời hay bảo là muộn để bắt đầu lại từ đầu. Nhưng với tôi, đây mới là lúc tôi thực sự được sống cho chính mình. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe tâm sự của tôi trên kênh Chuyện Người Ta. Chúc quý vị luôn giữ vững bản lĩnh và tìm thấy hạnh phúc thực sự từ chính sự mạnh mẽ của chính mình. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để Chuyện Người Ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.